pero pwedeng template tayo ng pagbibuild ng stronger relationship at baka may apply din natin doon sa mga ibang bansang may mga claims sa atin. So pwede naman palang magkasundo, pwedeng makapag-usap, pwedeng i-escalate yung situation sa pamamagitan ng mga ganitong mga activities. Đây cũng là dịp để hai bên tiếp tục xây dựng và thắt chặt mối quan hệ hợp tác cùng phát triển giữa hai lực lượng. Từ đó thúc đẩy nâng cao hiệu quả chia sẻ thông tin và phối hợp thực thi pháp luật trên biển.